Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Việt Vui Vẻ, Learn Vietnamese. Tên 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 tên. Sầu riêng. Các bạn đã từng ăn loại quả này chưa? Đối với mình thì đây là loại quả mà mình vô cùng yêu thích, thích nhất trong tất cả các loại hoa quả. Bình thường ấy thì nếu mình mua ở siêu thị hoặc là ở chợ thì sầu riêng sẽ được bóc và được để trong những cái khay và mình chỉ việc mua về và ăn thôi. Nhưng mà quả này thì mình được một người họ hàng ở trong miền Nam tặng, nên là hôm nay mình sẽ phải tự bổ. Thật ra thì mình định chờ là thời tiết đẹp thì mình sẽ bổ cái quả này, nhưng mà sầu riêng nó không chờ mình, nên là ngày hôm nay mặc dù là trời mưa nhưng mà mình sẽ bổ quả này ra bởi vì nó chín quá rồi. Mọi người hãy cùng mình tham gia thử thách lần đầu tiên tự bóc quả sầu riêng này nhé. Ok, đi thôi. Mình nghĩ là bổ sầu riêng rất là vất vả bởi vì quả sầu riêng thì có rất nhiều gai nhọn như thế này này. Các bạn có thể nhìn thấy nó sắc lắm. Gai của quả sầu riêng sắc lắm. Có một lần mình đã bị chảy máu tay rất nhiều bởi vì đụng phải cái gai sầu riêng này. Và cái vỏ của quả sầu riêng thì rất cứng, nên là khi mà mở ra ấy, thì phải dùng sức rất nhiều. Nhưng mà mình nghĩ chắc là không sao, bởi vì dạo này mình tập bơi bướm nhiều nên là tay của mình nó cũng có chút cơ và khỏe hơn trước đây, nên là chắc là được. Mình tin là được. Không biết các bạn có tin không, nhưng mình tin là được. Ok, vì quả sầu riêng này mình được tặng nên là mình không biết là nó khoảng bao nhiêu cân. Thì bây giờ mọi người hãy cùng đi cân với mình nhá, xem là được bao nhiêu. Xem nào. Nặng hết đấy. ờ 3 cân 2. 3 cân 2. Kinh nghiệm của mình thì chắc là quả sầu riêng này có khoảng 4 múi. 4 múi này. 4 múi. Các bạn đoán xem là nó được khoảng bao nhiêu múi nào? Ở bên trong. Bên trong được khoảng bao nhiêu múi nào? Mình nghĩ là khoảng 4 múi. Để bóc quả sầu riêng này thì mình đã chuẩn bị các dụng cụ như sau. Thứ nhất là một đôi găng tay bảo hộ lao động. Găng tay bảo hộ lao động. Thứ hai, găng tay ni lông. Găng tay ni lông. Thứ ba là một con dao dài. Thứ tư là một con dao nhỏ. Thứ năm là một miếng lót bắc nồi. Miếng lót bắc nồi. Tiếp theo là một cái đĩa. Đĩa. Và cuối cùng sẽ là một cái thớt. Thớt. Ok, bây giờ hãy cùng mình bắt đầu bóc quả sầu riêng này nhé. Trước hết mình sẽ đeo găng tay vào. Đeo găng tay.
Sau đó sẽ sử dụng con dao nhỏ này. Vì con dao nhỏ này hơi cùn nên mình sẽ mài qua bằng đáy của cái đĩa sứ này. Các bạn có biết cái mẹo dân gian này không? Khi mà mình muốn mài dao nhanh ấy mà không có dụng cụ ấy thì mọi người sẽ sử dụng cái phần nhám của đáy bát hoặc là đĩa để mài. Sau đó mình sẽ cắt từ phần đáy của quả sầu riêng này. Vỏ của quả sầu riêng rất cứng, có màu xanh khi còn non, khi chín thì bắt đầu chuyển sang màu vàng, và nếu chín kỹ thì sẽ nứt ra. Nhà bạn mình ở miền Nam có một vườn sầu riêng rất lớn. Bạn ấy nói là mỗi lần ra vườn thì phải đội mũ bảo hiểm. Nghĩ cũng đúng, quả này mà rơi vào đầu thì ôi trời ơi. Khó thế. À. Ôi xong, bay luôn một miếng đít. Nhưng mà chắc rồi. Tiếp tục dùng sức mạnh của bao nhiêu ngày luyện bơi nào. Nhân tiện mình cũng muốn kể thêm cho các bạn một câu chuyện về một người bạn nước ngoài của mình. Bạn ấy là người Canada. Lần đầu tiên ấy, khi mà mình mời sầu riêng thì bạn ấy nhất định không ăn. Bạn ấy nói là ôi cái mùi đấy nó kinh, cái mùi đấy nó thối, nó giống mùi nhà vệ sinh. Thế là không ăn, nhất định không ăn. Nhưng cũng không lâu sau đấy thì có một lần mình đến nhà bạn ấy chơi. Lúc mà mở cái tủ lạnh ra ấy, thì các bạn biết gì không? Rất nhiều sầu riêng ở trong tủ. Thế là mình giật mình hỏi là ôi, bạn mua sầu riêng đi biếu à? Thế là bạn ấy nói là không, mình mua mình ăn. À ha, bây giờ mình hiểu rồi nhá. Thì sau đấy là bạn ấy thú thật với mình là lần đầu ấy thì không ăn, không thích. Nhưng mà muốn thử thách nên là cố gắng ăn đến lần thứ 2, lần thứ 3 và sau đấy là bắt đầu nghiện. Đang là mùa sầu nên là bạn ấy tranh thủ mua rất nhiều và để vào trong tủ lạnh ăn dần. Ghê chưa? Nghiện hơn cả mình. Tình hình là mình vẫn vật lộn với quả sầu riêng này hơn 10 phút trôi qua rồi. Chắc là phải đi bơi nhiều hơn nữa, đặc biệt là bơi bướm. Ôi, cuối cùng thì cũng thành công. Bóc được quả sầu riêng ra rồi. Vất vả ghê các bạn ạ. Trông hấp dẫn chưa? Bây giờ hãy cùng mình bóc những cái múi còn lại và lấy phần cơm sầu ở bên trong ra nhé. Nữa.
Wow. Thấy không? Bên này có một múi nữa. Ôi, múi này rất to. Cái phần màu vàng mềm mềm này thì được gọi là cơm sầu. Còn ở bên trong thì có hạt. Hạt này thì có thể ăn được, nhưng hạt thì các bạn phải nấu lên, hấp, luộc hoặc nướng cũng được, ăn cũng rất là thơm và bùi ấy. Còn đây là vỏ sầu sau khi mình cắt ra. Vỏ sầu thì khá là dày và cứng. Rất thơm. Cơn nghiện sầu riêng của mình bắt đầu lên rồi. Quả sầu này mình lấy được 4 múi ở bên trong. Phần cơm cũng khá là nhiều. Hạt thì lép và mùi thì rất thơm vì quả sầu này vừa chín tới. Trông hấp dẫn quá. Trời vẫn mưa các bạn ơi, không chịu tạnh. Nhưng mà mùi sầu riêng thơm quá. Ở nhà mình thì có bố mình là người duy nhất không thích ăn sầu riêng. Bố mình nói là khi ngửi mùi sầu riêng thì cái mùi này nó giống như là cái mùi thức ăn bị hỏng ấy. Mùi rất kinh. Nhưng mà ôi, nó thơm mà. Thơm, rất thơm. Ngoài việc các bạn có thể ăn trực tiếp như thế này thì còn có một số các kiểu ăn khác như là sầu riêng nướng, kem sầu riêng, chè sầu riêng hoặc là bánh sầu riêng cũng rất là ngon. Nhưng vì ở trong sầu riêng thì có lượng đường rất cao nên là vào mùa sầu riêng để có thể ăn được nhiều sầu riêng hơn thì mình đã phải tập thể dục gấp đôi so với bình thường. Nếu không thì sẽ thấy có lỗi với bản thân ấy. Mình rất tò mò là lần đầu tiên khi các bạn ăn quả sầu riêng này thì các bạn cảm thấy như thế nào? Các bạn thuộc nhóm là mùi sầu riêng này rất thơm và các bạn rất thích nó, hay là các bạn thuộc nhóm là ui cái mùi này kinh quá, không thể ngửi được, không thể ăn được. Nhưng mà theo mình ấy thì có thể lần đầu tiên các bạn không thích, nhưng các bạn hãy thử đến lần thứ hai và lần thứ ba đi. Mình tin là các bạn sẽ nghiện cái quả sầu riêng này đấy. Bởi vì các bạn biết không, sầu riêng nó được mọi người gọi với cái tên đấy là vua của các loại hoa quả đấy. Các bạn hãy tin mình và các bạn hãy thử lần thứ hai, lần thứ ba xem như thế nào nhé. Cảm ơn các bạn đã cùng mình lần đầu tiên trải nghiệm tự bổ sầu riêng này. Hy vọng qua video này các bạn đã có những giây phút rất là vui, hiểu thêm một chút về sầu riêng và cách ăn sầu riêng của người Việt Nam. Chúc các bạn một ngày có nhiều niềm vui, nhiều sức khỏe và bình an. Hẹn gặp lại các bạn trong những video trải nghiệm tiếp theo. Hẹn gặp lại. Còn bây giờ mình vì trời mưa mà nên là mình sẽ ở nhà xem phim và ăn sầu riêng đây. Bye bye các bạn.